Cô chào tất cả các bạn. Các bạn ơi, trong tuần cô thấy lớp mình học rất là hay và giỏi nên cô đã thử cho lớp mình một trò chơi. Đó là trò chơi lớp mình hôm nay là trò chơi cướp cờ. Trên tay cô có cái gì đấy các bạn? À đúng rồi, đây là cái vòng. Còn đây là cái gì? À đây là lá cờ. Bây giờ các bạn hướng mắt lên nhìn cô làm mẫu nhé. Bây giờ các bạn nhìn cô làm mẫu nhá. Đầu tiên mình phải bỏ tay sau lưng. Và khi nào cô hô 2, 3 bắt đầu thì là các bạn nhảy nha. 2, 3 bắt đầu. Rồi các bạn nhảy lên mà lấy cờ, các bạn nhảy lên.